Xin kính chào toàn thể anh chị em trong ngành ống kính. Thì hôm nay đầu năm mới năm 2020 thì công ty xuất nhập khẩu Factor Việt Nam xin kính chúc tất cả quý khách hàng trong ngành ống kính một năm mới an khang, thịnh vượng, thành công và nhiều sức khỏe, may mắn. Và đến với cái video ngày hôm nay thì công ty xuất nhập khẩu Factor Việt Nam để chào mừng năm mới một cái siêu phẩm năm 2020, máy cắt F99 CNC quay đa góc và là một cái phiên bản mới nhất 2020 và được tất cả quý vị anh chị trên khắp 63 tỉnh thành Việt Nam đang rất là săn đón và mong chờ cái dòng sản phẩm này. Vâng, và sau đây thì tôi sẽ giới thiệu chi tiết về cái dòng sản phẩm này cho tất cả quý vị anh chị chúng ta có thể được thấy. Thì máy thì vẫn được mang cái màu sắc chủ đạo, đó là màu xanh ngọc lục bảo của màu độc quyền của công ty xuất nhập khẩu Factor Việt Nam chúng tôi. Và máy vẫn được sử dụng gồm có hai đầu máy số 1 và đầu máy số 2. Máy thì sẽ cắt được 3 góc, góc 45, 90 và góc 135 là góc 45 độ ngửa ra đấy ạ. Máy thì được sử dụng công suất motor đó là 6 kW của hai đầu máy. Một đầu máy là 3 kW, motor vuông, vỏ nhôm, công nghệ của Italia. Vẫn được sử dụng đó là chụp lên xuống theo phương thẳng đứng và lên xuống theo cái dây là dây mang cá. Đấy. Rất là hiện đại và rất là gọn gàng và mang cái tính thẩm mỹ rất là cao cho cái sản phẩm này về cái nắp chụp tự động này. Và cái sản phẩm này của chúng tôi hoàn toàn được thiết kế đó là thép hộp rất là nặng, trọng lượng rất là nặng và chắc chắn, khác với những cái dòng sản phẩm thông thường thì cái trọng lượng sẽ không được lớn như cái dòng sản phẩm này. Cái sản phẩm này của chúng tôi thì trọng lượng nó có thể lên tới 1,6 tấn cho đến 1,7 tấn. Đấy, thì nó sẽ giúp cho máy khi mà cái hành trình cắt của nó sẽ được chính xác hơn và nó sẽ không bị rung lắc. Đấy, giống như tất cả những cái dòng sản phẩm mà thấp hơn. Thì máy được sử dụng cái thanh dây di chuyển trên cái đầu máy số 2 đó là phi 42, dây rất là to và dày đặc. Và sản phẩm được sử dụng đó là đèn led và kính lúp. Đấy, giúp chúng ta có thể sử dụng vào ban đêm. Đấy, hoặc cho các bác lớn tuổi để sử dụng cái kính lúp và đèn led này. Và cái sản phẩm này của chúng tôi được sử dụng đó là hệ thống mặt bích và hệ thống đỡ đầu máy bằng thép rất là sáng và rất là dày, thép dày lên tới 3 phân luôn ạ. Và cái mặt bích của nó rất là to và mượt. Hệ thống trượt DC cũng được sử dụng bằng hệ thống thép rất là dày và mượt, thì giúp cho cái hệ thống nhôm này khi được kẹp vào đây sẽ không bị cái hiện tượng đó là bị kênh nhôm, để giúp cho cái vết cắt nó sẽ rất là chính xác. Hai đầu máy vẫn được tích hợp đó là hai hệ thống phun dầu làm mát trực tiếp vào trong lưỡi cắt. Sản phẩm được sử dụng đó là thước nẹp bằng inox được khắc CNC và có nẹp nhôm. Đấy. Chi tiết rất là sắc nét và chắc chắn. Và một giá đỡ nhôm phụ, giá đỡ nhôm và giá đỡ nhôm phụ cho cái sản phẩm này. Vâng, và tôi sẽ giới thiệu cho tất cả quý vị về cái hệ thống CNC của cái sản phẩm này ạ. Thì chúng ta cái sản phẩm này của chúng ta sẽ lấy được kích thước cắt tự động trên cái bảng điều khiển. Đấy, sau đây tôi sẽ lấy cái kích thước, ví dụ chúng ta sẽ cắt cái sản phẩm nhôm sẽ là 1,4 m đi. Tôi sẽ ấn 1,4 m. Đấy, và chúng ta ấn nút Enter. Đấy, tất cả quý vị anh chị chúng ta sẽ nhìn thấy cái đầu máy sẽ di chuyển. Đây, tôi sẽ lấy một cái kích thước nó ngắn hơn để cho chúng ta có thể nhìn thấy rõ về cái di chuyển của cái đầu máy số 2 này để lấy kích thước. Đấy, hệ thống cảm biến sẽ tự động điều khiển cái đầu di chuyển của đầu máy số 2. Và chúng ta vẫn có được cái hệ thống chọn, đó là mình sẽ cắt đầu máy bên trái hoặc đầu máy bên phải và sẽ được cắt tự động một lúc hai đầu máy. Và máy vẫn được chuyển góc đó là 45, 90
và 135 của hai đầu máy. Và cái sản phẩm này đặc biệt là nó sẽ có được cái hệ thống, đó là hệ thống cắt ke tự động. Đấy, tất cả quý vị anh chị chúng ta có thể nhìn thấy đây là hệ thống cắt ke tự động. Vâng, và sau đây thì chúng ta sẽ tiếp theo đến cái phần tủ điện của máy. Vâng, và cái dòng sản phẩm CNC cao cấp này của công ty xuất nhập khẩu Factor chúng tôi thì tất cả quý vị anh chị chúng ta có thể nhìn vào đây, cái hệ thống điện của nó rất là hiện đại và mọi chi tiết rất là an toàn và gọn gàng. Đây là tất cả quý vị anh chị chúng ta có thể nhìn thấy, đây là hệ thống vi mạch điện tử. Đấy, được sử dụng tất cả bằng những cái hệ thống của Mitsubishi, hệ thống điện rất là hiện đại của Nhật Bản. Và tất cả những cái hệ thống điện của máy thì được sử dụng đó là hãng Dilici, công nghệ của châu Âu. Và ngoài ra thì sản phẩm này được sử dụng đó là 7 cái cầu chì cho cái hệ thống điện thì nó rất là an toàn. Thì sản phẩm này vẫn được sử dụng đó là một cục chống đảo pha, 2 cái áp tổng và 2 cục khởi động từ. Đấy, ngoài ra tất cả đây đều là các dơ le cảm biến. Sản phẩm này thì được sử dụng hoàn toàn đó là dây bọc và lõi đồng. Công ty chúng tôi có thể cam kết 100% cái sản phẩm được sử dụng đó là lõi đồng. Nếu tất cả quý vị anh chị chúng ta phát hiện được một chi tiết nào sử dụng bằng lõi nhôm thì chúng tôi sẽ hoàn trả 200% cái giá trị của sản phẩm. Đây là hệ thống van điện tử thì được bơm keo vào trong những cái chân của cái dây hơi này, thì giúp cho cái sản phẩm này sẽ trong cái quá trình về lâu về dài sẽ không bị xì hơi. Đấy, rất là ổn định. Và khoang hơi và khoang điện được cách biệt rất là riêng biệt để tránh cho cái tình trạng là bị nhiễm điện hay van điện tử. Vâng, và tôi sẽ sau đây chúng ta sẽ tiếp theo tham quan về cái phần đằng sau của máy. Vâng, và tất cả quý vị anh chị chúng ta có thể nhìn vào cái phần đằng sau của cái sản phẩm này thì nó được sử dụng bằng cái tấm bệ thép rất là to, dày và được cắt CNC. Đấy, để đỡ cái đầu máy rất là chắc chắn. Đấy, chúng ta nhìn thấy những cái sản phẩm này được đỡ bằng cái tấm bệ thép, đầu máy trước và sau rất là chắc chắn đó. Và cái hệ thống piston chuyển góc rất là to. Đấy, tất cả quý vị anh chị chúng ta có thể nhìn thấy chuyển góc rất là to. Đấy, giúp cho nó chuyển góc rất là khỏe và sẽ không bị cái tình trạng giật lắc ạ. Và đây là tất cả những cái vi mạch điện tử. Đấy, để giúp cho cái hệ thống trên cái bảng điều khiển CNC đấy ạ. Và cái sản phẩm này vẫn được sử dụng đó là cái ca đựng dầu làm mát. Đấy, sử dụng một chất liệu đó là nhựa trong cao cấp và được lọc dầu qua 2 lần. Đấy, một lần chúng ta đưa dầu vào đây và một lần dầu sẽ trực tiếp phun lên lưỡi cắt bằng qua cái chóp nón này. Đây là piston dầu và piston khí. Đấy, tất cả quý vị anh chị chúng ta nhìn thấy những cái sản phẩm thông thường á, thì cái piston dầu, piston khí này nó sẽ lùi ra tận phía ngoài này, thì nó sẽ gây cho cái tình trạng đó là nó sẽ không tiết kiệm được cái không gian trong cái nhà xưởng của tất cả quý vị anh chị chúng ta. Đấy, cái sản phẩm này thì cái piston dầu, piston khí nó sẽ được đưa vào tận ở chân cái thân máy. Đấy, giúp cho chúng ta sẽ tiết kiệm được cái diện tích ở trong cái nhà xưởng. Và một cái điều thứ hai đó là sẽ giúp cho lưỡi cắt đưa ra một cách khỏe hơn và sẽ ổn định hơn rất là nhiều. Vâng, và tiếp theo chúng ta sẽ đến với cái hệ thống trên cái đường ray này. Thì cái sản phẩm này, đấy, tất cả quý vị anh chị chúng ta có thể nhìn vào đây, nó được sử dụng đó là một cái tấm thép rất là to và dày chạy dọc trên 2 cái đường ray của thân máy, thì sẽ giúp cho cái hệ thống đường ray này không bị cong võng hay là bị lệch đường ray trong cái quá trình dài cái máy sử dụng. Đấy, thì sẽ ổn định rất là nhiều. Đấy, máy chúng ta có thể nhìn thấy rất là cứng cáp. Tất cả được sử dụng đều bằng thép hộp, và trên cái mặt này được sử dụng đó là một cái tấm thép chạy dài dọc 2 cái thân máy. Và đây là cái đường ray
Đấy, trên cái vi mạch điện tử được cắt bằng CNC ạ. Đây chính là cái thương hiệu của cái sản phẩm đường ray này. Thì tất cả quý vị anh chị chúng ta có thể nhìn thấy. Đấy, rất là sắc nét, rất là chính xác ạ. Vâng, và cái sản phẩm này khác biệt so với tất cả những cái sản phẩm thông thường khác, đó chính là cái hệ thống di chuyển của cái đầu máy số 2. Đó là sử dụng hệ thống motor di chuyển đầu máy số 2. Đấy, di chuyển rất là khỏe và sẽ rất là dễ dàng so với những cái sản phẩm thông thường. Và cái sản phẩm này ngoài ra thì được sử dụng đó là hệ thống bơm dầu và đường ray. Và đường ray dẫn hướng của đầu máy thì được sử dụng đó là ray vuông mang cá. Nó giống như cái ray vuông của cái nắp chụp lên xuống này của chúng ta. Đây, tất cả quý vị chị chúng ta có thể nhìn thấy. Đấy, thì trong cái quá trình dài chúng ta sử dụng ấy, thì cái đường ray này nó thường sẽ bị khô, thì khiến cho cái đầu lưỡi đưa ra ấy, nó sẽ bị giật lắc. Thì cái đường cắt của chúng ta trên cái thanh nhôm sẽ không được đẹp. Thì chúng ta sẽ sử dụng cái hệ thống bơm dầu và đường ray này, nó sẽ giúp cho cái đường ray nó sẽ trơn tru hơn rất là nhiều. Và tất cả hệ thống dây điện và dây hơi thì được sử dụng bọc đó là bằng nhựa cứng chịu lực. Đấy, rất là chắc chắn ạ. Vâng, và chúng ta có thể nhìn vào cái phần cuối đuôi của máy này. Thì chúng ta hãy quan sát thật là kỹ. Thì cái sản phẩm này được sử dụng cái thân bệ máy rất là to. Đấy, và chắc chắn. Đấy, thép sử dụng hoàn toàn bằng thép hộp. Một lần nữa tôi xin nhấn mạnh đến tất cả quý vị anh chị khách hàng, chúng ta khi đi xem hàng thì chúng ta hãy làm sao quan sát được kỹ những cái chi tiết của máy để đánh giá được cái chất lượng của sản phẩm của chúng tôi, khác biệt với những cái sản phẩm thông thường hay những cái dòng sản phẩm trôi nổi trên thị trường như thế nào. Đấy, những chi tiết của nó rất là chắc chắn. Vâng, và sau đây thì tôi sẽ cắt thử nhôm cho tất cả quý vị anh chị chúng ta có thể được thấy cái cách sử dụng của cái sản phẩm này như thế nào. Đây, sau đây tôi sẽ hướng dẫn. Đây, chúng ta sẽ vào cái phần gia công. Thì chúng ta sẽ chọn cái kích thước cắt. Ở đây tôi sẽ chọn là kích thước là 1m4 20. Và tôi sẽ chọn cái sử dụng cắt hai đầu một lúc. Sau đây thì tôi sẽ khởi động hai đầu máy. Tôi sẽ cắt hai đầu máy một lúc cho tất cả quý vị anh chị chúng ta có thể nhìn thấy. Và khi chúng ta khởi động hai đầu máy thì chúng ta mới ấn nút kẹp nhôm. Đấy, tất cả cái hệ thống bít tông kẹp phôi được sử dụng là hoàn toàn là bít tông đặc. Đấy, khi chúng ta cắt xong thì bít tông sẽ tự động đưa về. Đây, tất cả quý vị anh chị chúng ta có thể xem quan sát vào cái thành phẩm mà tôi vừa mới cắt. Đây chính là nhôm Simfa dày 2 ly 2 chính hãng Quảng Đông. Đấy. Đấy, sản phẩm cắt rất chi là ngọt và mượt mà. Đấy. Tất cả quý vị anh chị chúng ta có thể nhìn thấy. Đây là sản phẩm tôi cắt chưa có dầu làm mát. Vừa rồi thì tôi đã giới thiệu chi tiết về cái dòng sản phẩm của công ty xuất nhập khẩu Factor Việt Nam, dòng sản phẩm mới nhất năm 2020 cho tất cả quý vị anh chị, và đã cắt thử nhôm cho chúng ta được xem. Thì cái dòng sản phẩm này nó rất là phù hợp với tất cả quý vị anh chị mở xưởng sử dụng cho những cái công trình lớn. Chúng ta cần những cái máy móc hiện đại và công suất lớn. Thì ngoài ra thì công ty xuất nhập khẩu Factor Việt Nam chúng tôi còn cung cấp
đầy đủ tất cả những cái dòng máy trong cái dây chuyền sản xuất cửa nhôm, cửa nhựa. Tất cả máy móc của chúng tôi đều sử dụng đó là máy nhập khẩu nguyên chiếc 100% và bảo hành cho tất cả quý vị anh chị đó là 3 năm. Đấy, chỉ có công ty xuất nhập khẩu Factor Việt Nam chúng tôi mới bảo hành cho tất cả quý vị anh chị trên cái dòng sản phẩm đó là 3 năm. Đấy, thì tất cả anh chị em chúng ta có nhu cầu thì xin vui lòng số điện thoại ghi trên màn hình, em Linh 18 cộng 0907 588 811. Xin chân thành cảm ơn tất cả quý vị anh chị chúng ta đã theo dõi video. Xin chào và hẹn gặp lại.